đoàn chiến sĩ qua sông, được chỉ lái đò kể cho nghe chuyện một người con gái. Tôi hỏi người con gái tên gì, chỉ vào cây hoa dài. Tôi hỏi hoa gì, chỉ nói hoa mua. Tôi lỡ miệng nói đùa, bông hoa rừng ai để ý mà mua. Chỉ bỗng nhìn tôi cái nhìn thông cảm, rồi tay vuốt nhẹ vào vai tôi như nói hãy yên lòng. Chị nói với tôi ở đây không có hoa lan, hoa què, hoa hồng, chỉ có hoa mua vàng dày sương nắng, mà chẳng phai màu đổi sắc trắng trong. Hoa mua đón mặt trời cho thêm rực rỡ, hoa mua đón trăng trăng vẽ nét long lanh. Hoa mua sinh ra từ rừng núi, hiền lành trang điểm cho đời thêm hương sắc. Rồi giặt đến quê hương ào ào như cơn lốc, xuôi reo im tiếng chim hót bỗng dừng. Trên bên sông mẹ tiễn cha đi theo ngọn lửa rừng, mẹ chỉ trở thành người lái đò từ thuở ấy, còn chị cũng từ đây lớn lên. Khách qua sông khen chị dịu hiền, thời gian như điểm tô cho chị ngày thêm lộng lẫy. Bỗng một hôm tên Quang Châu nhìn thấy gọi mẹ đến nhà, dùng bạc để đòi mua. Không ngã giá cho vừa lòng Quang. Rồi một hôm lòng mẹ đau như xé, chung tới nhà bắt chị đem đi. Mẹ nhìn con chẳng biết làm gì, rồi mẹ ra bờ sông nhìn theo dòng nước chảy. Khi mẹ nhớ chồng mẹ lên nương rẫy, mẹ nhớ chị lại ngắm hoa mua nghe. Mẹ lắng nghe sâu thẳm tiếng chuông chùa, và thấy những cánh mua rơi đầy tóc mẹ. Rồi mẹ nằm mê thấy con mình chết trẻ trong bàn tay hung bạo của quân thù. Cha được tin giặc bắt chị đi, nỗi đau đớn hẹn ngày cha trở lại. Cách mạng mùa thu xua tan đời khổ ai, cha trở về đứng ngắm mãi hoa mua. Hoa mua của mẹ của cha càng đậm đà sương nắng. Cách mạng về chỉ như chim sổ lồng tung cánh bay, giữa trời thu đẹp ánh mai hồng. Nhìn thấy chị đi trong đoàn quân cách mạng mà nước mắt
cái tuôn rồng. Thấy cảnh quê hương phúc dây thay đổi, tưởng đó chỉ là một giấc chim bao. Ôi hoa mùa của mẹ năm nào, tưởng đã rã rời nhuốm bùng bối cát. Cách mạng đã chấp lại cho chỉ từng cánh hoa lưu lạc, để in vào đôi mắt khi mẹ trong ngần. Trên bên sông con đò của mẹ năm xưa, chỉ cầm chèo thay mẹ sớm trưa, và bao cuộc tiến đưa đoàn trai trẻ lên đường, ra nơi chiến trường. Giờ tôi mới tường qua mùa ấy, trên bến sông đường chở tôi đi, kìa những người mang nhiều mơ ước, đang cùng nhau theo gót cha anh. Mẹ với cha là người đi trước, chị và tôi tiếp bước đã bao ngày. Từ mùa thu ấy đến nay, qua mùa vẫn nở ngát đầy trời xuân. Trên sông đò chở đoàn quân, đông ai ai thấy trong ngần hoa mùa.